bông điên điển nè. Cái bông điên điển này nó khác với bông điên điển của mình hồi xưa giờ bạn. Cái lá nó như vậy, cái bông nó bông đen vậy nè. Ta kêu điên điển Đà Lạt hay gì, bông rất là bự. Này nè. Quá trời luôn. Xa xa đó nè.